nhớ ơn. Ăn một bát cơm, nhớ người cày ruộng. Ăn đĩa rau muống, nhớ người làm ao. Ăn một quả đào, nhớ người vun gốc. Ăn một con ốc, nhớ người đi mò. Sang đò nhớ người chèo chống. Nằm võng nhớ người mắc dây. Đứng mát gốc cây, nhớ người trồng trọt.